Giờ mình ăn sáng nha mọi người. Lâu rồi không ăn sáng. Sáng mình đi làm không bao giờ ăn sáng cho nên là mình còn
hỏi làm luôn. Yeah.
không đúng không? Còn miếng táo à? Ăn luôn. Ngon lắm rồi. Cái cổ á, không uống nữa. Nước chín á, ôi chào mọi người nha, chào mấy bạn.